Đây thấy hoàn cảnh cô rất là khó khăn, cháu xin phép biếu cô 1 triệu. Thế là hôm ấy là gió tốc lên là mình đang ngủ gì hay là nó lúc vào lúc mấy giờ? Tới 7 giờ kém. Bọn em vừa ăn cơm xong. Cái này là đúng luồng luôn chú nhỉ? Đúng rồi. Đấy thì bây giờ mình đến tận nơi gì? Vâng, đến đây. Nên mình đi được này. Đây Dạ. là nhà bà Chú là chú Tĩnh đúng không ạ? đúng rồi. À, chú trưởng thôn à? Vâng. Nhà bà này là bà Giang Thị Dí. Giang Thị Dí ạ. Thị Dí. Trường hợp này là bị ấy à chú, nặng đúng không? Nó cũng không nặng đâu, nặng thì mấy cái trường hợp ở dưới này thôi. Nó bị sập vò vún cả cái nhà vào như là một đống củi luôn. Kinh nhỉ. Thì là giải quyết hậu quả là sự gọn rồi, bây giờ xếp nó vào đấy thôi. Thế ạ. Chứ cũng họ cũng chưa có khả năng làm được nhà mới. Thế còn những cái nhà mà nó hỏng theo như xã nó có chủ trương ấy là nó sẽ bị sự tốc mái, nhưng mà từ tầm 70% trở lên thì xã huyện rồi thôn là cũng hỗ trợ giúp đỡ. Thế còn lại là dưới ở cái tầm đó thì tự gia đình tự no. Thế ạ. Đại khái là cái. Thế còn nếu mà trên 70-80% thì xã hỗ trợ đúng không? Vâng, nếu như mà từ tầm 70% thì nên thì gọi nào hỗ trợ giúp đỡ, động viên là chính thôi chứ đáng bao nhiêu. Vâng, đúng rồi. Thế còn ở cái tầm mà nhà bị sập ấy thì Ủy ban dân huyện, các tổ chức ban ngành đoàn thể thì gom vào hỗ trợ giúp đỡ, thì mỗi một hộ thì cũng được tất cả các khoản nó được đến bây giờ là được 27 triệu một hộ. Thì có 3 hộ. Đây là nhà cái bà cụ mà được mùa tháng 6 bọn cháu làm đây chú. Cái bà cụ này đấy. Đúng rồi. Vẫn cái gì? Bà cụ này cái nhà đợt mà biên phòng phải làm đấy. Vâng. Cây này họ đây là cây này bị cuốn đổ hết đây hả chú? Đúng rồi. Đổ nền. Biên phòng đợt đấy về giúp nhà bà cụ này 20 triệu với lại xã huyện là tham gia nữa. Thế ạ. Ui đây này. Cái nhà này là cái nhà mà hôm Tết thì như một tháng 6 ạ. Cây đổ hết đây này nhỉ? Đấy tổ chức ở trong thôn Mon Đào. Này này, cái cây to như này mà nó còn chốc lên như này cơ mà. Kinh nhỉ. Nhưng mà đất nó phạt luôn. Quá nguy hiểm. Gãy cây luôn đấy chứ. Đường vào này hơi khó khăn một chút. Hải phải để xe ở dưới. Này, cây đổ hết. Nhà bay luôn này. Xếp nhà nhé. Đây cái nhà này là bị gọi là cái nhà này là nhà bị đánh sập đấy. Nhà này sập hẳn đây ạ. Nhà hẳn đấy. Hút vào một đống ở góc này. Phúc tổ là không ai bị sao. Mày nhỉ. Ôi, sao lại ăn tiểu một thế? Nhà này tốc hết mái. Đây có mái mới đấy rồi. Vừa làm vừa mới đóng xong. Thế ạ. Chào anh em chú nhá. Vâng. Chú. Thôi như này là tốt rồi. Anh em về tham quan bà con tí. Nói chung là bà con là tích cực mà huy động cả bà con ở địa phương đấy là khắc phục tạm thời này. Đây này, miết này, quả rơi hết rồi này. Thì lúc sáng vừa mấy Vừa cựu chiến binh lợp cho rồi đúng không ạ? Xong rồi anh em vừa về. Chú chó này đánh đá nhỉ? Đây là cây mít này. Chào cô chú nhá. Ui dồi. Trơn quá nhỉ. Nhà mình nó cuốn hết đi luôn ạ? Thế có thiệt hại gì về người chắc không sao đúng không ạ? Không. Trơn. Ở đây còn lối nào đi không ạ? Mỗi lối này thôi ạ? Vâng. Trơn quá. Ngói này vỡ hết rồi đúng không? Nát hết. Tài sản nhà em không đi luôn.
À đấy ạ. Cái này là bếp à? Chuồng gà là cũng còn mỗi chuồng gà là cái bếp. Hay là gà đây anh? Vâng. Đấy là con chuyển tặng vào đây ấy. Có mỗi 2 con gà à? Gà cũng bay hết à? Ui. Chào mấy thanh niên nhá. Các con đang ăn sáng ăn mì tôm. Thôi. Mì tôm nhà nước tặng là ngon rồi. Thế là hôm ấy là gió tốc lên là nhà mình đang ngủ à chị, hay là nó lúc vào lúc mấy giờ? Tới 7 giờ kém. Bọn em vừa ăn cơm xong vừa lên nhà ngồi phát là gió nó ập vào luôn. Và gió chỉ làm một phát là bay luôn à? Và cả 4 nhà người em kia cái tấm tôm may là có cái tường kia đây, cái nhà em không sập hẳn xuống, không thì sập hẳn là chết hết. Nhưng mà may nhờ. Người không bị làm sao là tốt rồi. Thế còn cái nhà này thì tình hình như nào, bao giờ thì dựng lại? Em thì em đang bảo giờ ở trên này cao quá thì xin các cấp là cho bọn em hạ thấp xuống để làm tạm cái bé để mấy chỗ ở. Bây giờ không có tiền làm, coi như là bây giờ trắng tay rồi, không còn một cái gì nữa rồi. Giờ nó chờ vay mượn được của nhà nước với các ngành các thiết có cấp cho cố giúp đỡ cháu được tí nào nữa thì cháu vay mượn để cháu làm đấy. Làm cửa để cho các cháu nó ở. Bọn này còn được cái chỗ này còn cư còn tốt. Nhà này có 2 bạn. May là nhà này còn có cái bếp, giữ lại cái bếp nhỉ? 2 thằng con trai của nó kìa. Đấy, 2 thằng con trai nó đứng liền nhau kìa, đấy là con của nhà này, còn đây là cháu ạ. Còn cái bà còn cái bà chủ trong kia bây giờ còn ở trong cái chuồng gà đấy. Đâu ạ? Bà nào? Ở trong kia. Cuốn mất nhà luôn. Thế à? Bây giờ Phúc Tổ là có cái chuồng gà chứ không đi bây giờ cũng không biết kiểu gì. Em xin cho anh xin chị cho anh xin cái số điện thoại đi. Có thông tin đấy bạn. Có số điện thoại của chị chứ, cứ lấy cho của chị cho anh. Chị thế nào không bao nhiêu ạ? 037. Vâng. 764. Rồi. 764 7197. 7197. Chị tên gì chị? Em là Vũ Thị Mai. Chị là người Kinh đúng không? Em người Kinh, lấy chồng Mông. Chồng người Mông à? Em họ Vũ. Vâng. Nhưng mà chưa kế hoạch dựng lại nhà bao giờ thì dựng? Em phải hạ xuống luôn. Giờ phải xin xã để hạ xuống một bậc nữa để. 2 cái này thì chi phí có hết nhiều tiền không? Chị đã tính chưa? Chắc phải 40-50 triệu thì mới hạ được à. Vậy giờ không có chỗ đổ đất, phải tìm chỗ để bán cho họ đất nữa. Hạ xuống được 4 mét nó phải hết bằng đấy. Đấy là hạ thấp xuống thôi. Vâng. Hạ nền đấy cô. Thế phải hạ nền nó xuống. Này sợ lắm rồi. Vâng, cao ở trên này. Nó cao quá đâu là đúng cái luồng gió. Không có cái gì chắn đằng trước, sợ lắm. Vâng. May còn lại cái bếp. Mấy bé đang ăn mì tôm kìa. Thôi đi, mình sang bên kia đi, em cảm ơn nhá. Vâng. Có mì tôm ăn là ngon rồi. Đi đường này được không nhỉ cô nhỉ? Đây, đi này đây, đi xuống đây. Cái này mình đi ô tô hay đi bộ chú? Đây coi như là một đống hoang tàn luôn này. Ngói bờ lô. Đúng rồi, cái nhà này nó ở cao hơn mặt đường. Giờ nó phải hạ thấp xuống một tí nữa. Cái này nó xuống tầm 2 mét thì nó đi ngõ luôn đường lại. Thì là bằng chị luôn. Bằng luôn đường. Đây. Alo. Đường này đi cẩn thận không lại ngã sấp mặt này. Ngã sấp mặt đây này. Thế nhau tí nữa ngã thật đúng cái đoạn. May nhà này không bị làm sao nhờ. May nhà này không bị làm sao nhờ. Chào anh nhá.
Cả nhà xây bên này chứ đúng không? Vâng. À, đây là bếp thôi nhỉ? À, chào anh chị nhá. Anh chị nấu cơm chưa? Đây là Con này nên gì? Vợ 3 đứa à? bệnh tim sửa mấy lần chứ không được. Thế nào lần vừa rồi là không sửa được là phải về à? Hả? Sửa tim đi. Vâng, chưa. Đang chuẩn bị mấy ngày đang dự định sắp mổ thì lại bị dịch đúng không? bị dịch xong cho vậy. Nhanh là mấy đứa con? Hai đứa con, ba đứa con. 3 đứa con. Thế nhà nào 8 đứa con đâu chú? Tám đứa con ở bên. Nhưng nhà 8 đứa bên kia, Bên nhưng mà nào? cái nhà này là nhà bệnh tim. Thế còn cái 8 đứa thì là bên kia. Mình cũng cảm thấy là cũng yên tâm. Đi đêm 1 đêm 2 hút ngày nếu là cứ đi cầu linh tinh. Vâng. Thích bố mình đùa. Chào anh nhá. Ăn cơm chưa? Này này. Chào anh. Hôm nọ bị quét có bị tốc mái không anh? Có chứ, tốc là vừa mới khắc phục là chiều hôm qua. Cũng bị tốc à? Đây là mới khắc phục rồi đúng không? Vâng. Thôn phải đóng góp tiền đi mua tấm đập về giúp cho họ là họ huy động. Có nghĩa là họ huy động người trong làng đúng không? Giúp đỡ. Ui sao nhà anh đông con này? Đây là tất cả con anh hết á? Anh mấy đứa con? 7 đứa. Ủa? 7 đứa. Không phải chứ. Ông là Vu chứ. Thế ông Vu trên này à? Ông Vu lại một ông trên này nữa à? Không. Ông Vu là bố. Mình trông này cứ tưởng ông Vu. Nhưng mà anh này năm nay bao nhiêu tuổi? Năm bao nhiêu tuổi? Anh sinh năm 77 à? Thế vẫn còn trẻ. Mình trông là tưởng ông Vu. 77 năm nay đã bao nhiêu? Năm đứa, 7 đứa con à? 1 đứa này, 2 đứa, 3 đứa, 4 đứa, 5 đứa, 6 đứa, 6 đứa, 7 đứa. Sao phải 8 đứa? 2 đứa ghét cho mà. Có nghĩa là anh ấy có 8 đứa thì 2 đứa lấy chồng ngồi ở đây đếm được là 6 đứa. 1 2 3 4 5 6 đứa. Cho em xin phép vào trong này cho đỡ mưa nhá. Vâng. Chào các bé nhá. Thế là phụ nữ lấy chồng rồi sao? 2 đứa lấy chồng rồi. Thế còn bây giờ còn 6 đứa nhỉ? 6 hay 7? 6. Còn 6 đứa đúng không? Thế là chứng tỏ là theo danh sách là 8 đứa con là đúng rồi. Thế đúng 8 đứa mà, nhưng mà 2 đứa đây 2 đứa lấy vợ ở đây. Đây lấy chồng lấy vợ rồi. Chào con. Thế là thằng này là anh mày à? Còn là anh cả. Anh cả. Thế là toàn một loại như này hết. May là được nhà nước hỗ trợ bờ lô thì anh ấy đã lợp ngon nghẻ rồi. Nhưng mà đây, chỗ này vẫn tốc rồi. Sơ sài lắm. Cái này phải là làm tí gỗ nữa, ốp anh nhỉ? Đóng lại. Ông này là thuộc vào hư hỏng nhẹ, là chỉ có thôn giúp thôi. Chứ còn xã này lại giúp cái tầm nặng hơn cơ chứ. Nhưng mà sao cái ngói nó thủng kia sao không thay đi anh? Cái kia nước nó chảy vào chứ. Chưa bác, kiểu là Chưa. lúc đang mưa trơn quá, chỗ nào thủng nhau thì trèo lên, còn chỗ này đang rách thì chưa làm được. không trèo qua đấy. Thế ạ. Có nghĩa là đang mưa để tạm thôi đúng không? Chứ mấy cú này phải trời nắng khô thì mình trèo. Làm tạm đúng không? Đây là khu bếp à? Đúng vậy nha. Sao đẻ gì nhiều thế? 8 đứa. Không có con trai chồng bắt đẻ. Không có con trai là chồng bắt đẻ à? Thế người ta có đẻ được con trai không? Không có. Bây giờ vẫn 8 đứa mà không có con trai? Thế này chồng làng không biết làm rồi. Nhà anh có trồng nhiều khoai. Mình giờ mình biết lý do tại sao mà gia đình anh chị này sinh 8 đứa rồi. Sinh 8 đứa đúng không?
Hóa ra là không có con trai, là ông xã ông bắt là ông bắt nối dõi tông đường là Làng xóm cứ bảo là cứ đẻ lên sau chắc chắn con trai. làng xóm nó bảo sao anh? Làng xóm bảo là đẻ lên sau chắc chắn là con trai. À, Nhưng mà cứ lần lượt như thế không phải trai. À thế à? Rồi. Thế thôi anh ơi, em xin phép nói chung là nhà cửa cơ bản rồi. Hôm nay em vào một chút, xong hôm nào em quay lại em vào thăm gia đình nhá. Ừ. Thôi chào anh nhá. Vâng. Đấy. Anh ấy sinh năm 77. Hơn mình có ít tuổi thôi mà. Hơn đeo có một giáp. Hơn anh có vài tuổi nhưng mà sinh đến tận 8 cô con gái. Bởi vì là không có con trai, anh cứ bảo đẻ làng xóm đấy, anh ấy giải thích đấy. Cứ bảo đẻ đi. Lần sau có con trai. Thế là đẻ ra 8 đứa. Người Mông ở trên này khổ lắm. Hôm nào quay lại đây vào thăm anh ấy mới được. Có chuyện bí kíp không anh? Anh chuyển em bí kíp đẻ 8 đứa liền. Trong này có nhiều hộ hả chú? Nhiều hộ dân đó. Vâng. Có tầm gót chục hộ thôi. Kinh khủng đến đây. Đây là trồng dứa chú nhỉ? Trồng cái kiểu này dứa như trồng lúa. Vâng, dứa nó trồng ấy mà một vụ. Ăn một vụ. Thanh niên này có quả nón rất là đẹp. Đây là cũng là nhà cô à? Cái này là nhà cháu. À anh cháu à? Thế nhà cô đâu? Nhà cô này. À bên này đấy à? Đây nhà của bà ấy đây. À. Bà ấy nhận định được cơn bão cho nên là bà ấy làm trước cái này vào khoảng 1-2 ngày. À. Chứ không thì hôm ấy cả nhà chết hết rồi. Thật đấy? Nhưng mà tại sao cô lại biết được là có bão mà cô làm cái này? Hay. Bà một mình cái cháu ở chơi, cái cháu không có tham gia ở nhà, bà phải làm thế thôi. Luôn bà không có chú ở đây. Bà nói thế. Thế bây giờ có nghĩa là cái cháu tưởng cái này là cái gì đấy, cái này cái nhà bà làm để tránh bão à? Để chống gió, gió mình sợ mình phải chạy đây. Có nghĩa là kia là bà có ngôi nhà kia. Nhưng mà vấn đề là bà biết trước là nó sẽ có bão à? Nó báo là mình sợ mình phải làm cái này. À mình chứ đâu là cũng giỏi nhỉ. Là thế ở đây mà chả hết rồi. Cháu cái ở đây là chết hết rồi. Chả hết rồi. Ta chả hết rồi. Nhưng mà công trình này là bà làm trước khi bão hay gì? Cái chỗ cái này trước khi bão à? Nó bão ấy. Nghĩa là trước khi bão nó đổ nhà nó đã làm cái này sẵn rồi. Nó không báo đổ, mình phải nó báo gió, mình sợ mình phải làm cái này. À, có nghĩa là nó báo gió đúng không? Nghe dự báo thời tiết là nó báo gió. Đúng không? Nó báo gió là chuẩn bị làm cái này rất là cẩn thận. Vâng. Thế đấy chắc hết rồi. À, nếu mà ở cái nhà đổ như này ấy, thì là chết hết rồi. Tua rồi. Tiếng Mông gọi là tùa là chết hết đây này. Tua. Đây là cái nhà. Thế cô tên là gì ạ? Trụ. Cô là Trụ ạ? Trụ. Cô Trụ. Đây là cái nền nhà này ngày xưa cô cũng được nhà nước hỗ trợ cho. Kia có cái ấy nước sạch, bể nước sạch cái này cô này. Thế thì bây giờ cô đang sống với ai? Cô ấy ở đây thôi. Nhưng mà cô ở một mình à? Thế có con cháu gì không? Cho nó một cháu là con trai, một thằng con trai thôi. Con trai. Thế nó đi đâu rồi? Nó đi ở dưới Hà Nội rồi. Nó đi Hà Nội rồi. Nó là mà không có tiền mua xa, nó phải chậu, nó một cái xa nó phải đi lằng giả tiền. Có nghĩa là nó mua cái xe trả góp đúng không? Bây giờ nó cần phải đi làm để nó kiếm tiền trả xe, thế thì đúng rồi. Nó không có tiền, nó bảo thế. Nó thấy cái xe đèn nó đi chỗ nhà nữ thôi mà cháu ạ. Nó chỗ nhà nữ là nó một tháng thì giả cho 20 mấy triệu giáo. Một tháng giả cho 20 mấy triệu. Chừng đấy nó đi giả, đi làm giả. Đi làm giả cho nhà nước đúng không? Thế bây giờ cái nhà như này thì cô tính như nào, bao giờ thì làm lại? Bảo là để cho con trai lúc nào về làm, để bảo là chuyện thôn nó mấy tháng nó bảo là cái thằng đang này làm thì phải
cô không dám làm thôi, nó bảo làm thì phải làm. À, cái thằng trưởng thôn nó bảo là tháng 5 này chắc có người giúp làm hay là mình tự làm? Chẳng biết, không biết nữa. Không biết nữa à? Ừ. Thế là bây giờ đang chờ thôi, nói chung là. Thế cô có tiền không? Cô chỉ có chắc đi vay á. À, chắc đi vay làm thôi chứ nhỉ? Chắc đi vay tí làm thôi. Cô không có. Thế chồng không có à? Chồng không có, chồng mất rồi. Chồng mất rồi à? À, thế tôi xin lỗi rồi. Cho nên bà nắng để bà không làm. Hoàn cảnh rất là đặc biệt, có nghĩa là nhà cô thì có cái nhà chui ra chui vào nhưng mà nó đổ mất rồi. Trước khi mà có cái trận bão, cái lũ quét này xảy ra ấy, thì cô ấy có xem thời tiết và cô biết là nó có gió, nó báo gió ấy, nên là cô làm cái lều rất là nhỏ đây, cái lều này. Đấy, cô bảo là nếu mà không tỉnh đòn làm cái lều này thì đã chết hết rồi. Đó, cái lều này thì rất nhỏ. Mọi người nghĩ đây là cái chuồng gà nhưng không phải đâu. Cô ấy xem bão. Thế là bây giờ buổi tối là cô vẫn ngủ ở đây à? Hôm mưa đá bây giờ chạy về đây. À, mưa đá này chạy về đây ngủ à? Đây chăn ấm phết đây. Đấy, có chăn ở đây mà. Thế cái mưa ở trên cái kia nó dột xuống thì sao? Nó qua đi, nó phải qua. Nó vẫn chảy qua à? Thế ở tạm thôi đúng không? Thế cũng rất là khổ đấy nhỉ? Vâng. Thế thì hy vọng là có nhà hảo tâm nào giúp cô làm được cái ngôi nhà. Thế bây giờ cô có thích ở nhà xây không? Có, mình không có tiền cháu à? Có, không có tiền à? Có, không có tiền. Thế ạ. Vâng, thế để cháu xem ha. Có nhà hảo tâm nào giúp đỡ cô dựng được cái nhà, làm được cái nhà xây thì tốt. Rồi. Cháu ơi, bà khổ quá. Bà khổ quá. Không có gì ba. Thế ạ. Thôi nhưng mà cháu nói thật với cô là như này. May là hôm đấy cô còn xem dự báo thời tiết đấy. Cô còn dựng được cái lều này để tránh. May đấy chứ là cô mà ở cái nhà kia đổ kia là tùa rồi. Tùa rồi, bà chả chá rồi. Bà chá với cháu Quang này chả chá hết rồi. Cháu ấy, đấy. Chá hết rồi. Con cháu là chết hết rồi, may là ra đây ở. Đấy. Ra mình chạy đây ngủ. Rất là may mắn, rất là tỉnh đòn. Bà khổ thật. Khổ thật đấy. Bà khổ quá rồi, không có cái gì. Bây giờ cô Chu đúng không nhỉ? Hả? Cô có tên là gì nhỉ? Chủ. Cô Chủ à? Cô Chủ là người Mông hay người Phù Lá? Người Mông thôi mà. Cô là người Mông à? Mình người Mông à. Người Mông ở Chi Phô à? Người Mông không. Biết ít thôi cháu à. Biết nói ít à? Cháu biết nói ít vâng. Thực ra cô Chủ là người Mông mà do cái nhà kia thì đã sập mất rồi. Giờ cô đang rất hy vọng là có ai giúp đỡ cô để dựng lên một ngôi nhà mới để ở. Thực ra cái chỗ cái lều này nhiều người bảo là cái này là cái chuồng gà cô nhưng không phải. Đây là cô ấy xem gió đúng không cô nhỉ? Cô làm ra đây cô rất tỉnh đòn. Nếu không ở nhà kia đã tùa rồi. Đó thì hy vọng là sau khi có ai xem được cái video này của Hải ấy, thì giúp cô với lại là chung tay với Hải thì để dựng cho cô một ngôi nhà. Nếu mà dựng cái nhà này giờ hết khoảng bao tiền nhỉ? Kinh phí khoảng tầm 80 ạ. Khoảng 80 triệu à? 80 triệu. Thế cô có nhìn nào chưa? Hả? Cô có nhìn nào trong nhà chưa? Có nhìn nào đâu cháu ơi, có đúng nào bà lúc nào trông cháu ở nhà có cái gì? Lúc nào bà trông cháu ở nhà. Có thằng con trai thì đi Hà Nội rồi vì nó mua cái xe máy ấy, nhưng bây giờ phải đi làm trả cho cái xe máy đúng không? Nó không, nó phải thấy nhà nữ ấy, nó không có tiền bà không cho. Nhà nó không cho nó lấy, nó phải chậu ấy, nó cái chậu nhà nữ một cái xà nó không có tiền giả, nó phải đi giả đi làm dưới Hà Nội ấy. Một tháng nó giả cho 2 triệu rưỡi một tháng. Trả góp nghĩa là trả góp. Nó thế thôi, có tiền đâu, nó không có tiền. Thế là trong cái trận lũ quét, trong cái trận lốc với mưa đá này thì cũng rất nhiều nhà khó khăn. Ở chỗ này là rừng hết nhỉ, bao quanh là rừng hết đấy mà cũng rất là ấy. Thôi bây giờ nó mưa rồi, cô cháu mình cô kiếm chỗ nào để trú thôi. Cô có số điện thoại không? Cô có máy cô không biết đâu. Thế à? Thôi cô chú ơi, bây giờ cháu có khi cháu xin phép phải đi về đây, nhưng mà không biết là có giúp được cô để dựng nhà hay không, nhưng mà cháu vào đây thấy hoàn cảnh cô rất là khó khăn, cháu xin phép biếu cô 1 triệu để cô mua cái gạo, mua mắm muối mì chính để ăn.
trong lúc khó khăn này cô nhá. Vâng đây. Thế nó sinh nhá, thì cháu nhá. Vâng. Bà là cháu lợn bà sinh cháu thôi. Vâng. Đây. Cháu phải giúp con bà một tí nhá. Vâng, đây cháu gửi bài nhá. Thế nhá, sinh nhá. Vâng. Cháu thôi nói chung là người còn thì mọi thứ đều còn cô ạ. Vâng. Coi cái nhà kia cứ coi như là của đi thay người đi. Vâng. Đây bây giờ trời bắt đầu ngoài trời là bắt đầu mưa rồi. Thôi ở chỗ này thì nó hơi khó khăn một chút. Nhưng mà cứ ở tạm cô ạ. Ở tạm thôi. Vâng. Sợ thả rồi. Nhưng mà chỗ này cô làm chắc chắn rồi gì, gió nó không bay đâu gì. Ui cái này chặt lắm. Cái này bà đóng đinh mà. À cái này đóng đinh rồi gì. Bà đóng đinh vô cái củ này cháu ạ. Bà sợ bay nên bà đóng đinh cho vào cái này. Thế à? Thế là cũng cháu giống một lần rồi cháu giống một lần bà không có chú ở chạy đấy, bà sẽ sáng cháo nên bà phải làm cái này. Phải làm cái này chắc chắn đúng không? Bà phải cung. Thế thôi bà cứ mua gạo mua ấy nhá. Cháu thì cháu không biết. Bà phải đi mua gạo. Vâng, mua gạo để ăn dự trữ. Sau này ví dụ như là Đảng và Nhà nước hay là có những tấm lòng, có những nhà mạnh thường quân hảo tâm nào nó giúp được đỡ cô làm được nhà thì tốt. Vâng, cô nhá. Thôi cháu cảm ơn nhá, cháu chào cô ạ. Cháu đi về đây. Cô cứ nghỉ ngơi nhá. Thôi được rồi, cô cứ ở đi thôi. Vâng. Cháu về nhá. Vâng, cháu chào cô ạ. Vâng. Sau đây Hải cũng xin phép kết thúc video tại đây. Nếu mà các bạn mà thấy hoàn cảnh đặc biệt này thì muốn chung tay cùng Hải để giúp đỡ cô trụ thì alo cho Hải nhá.